Dương Tử và Tiêu Chiến lại có những khoảnh khắc ngọt ngào mới trên Weibo 520. Cô em gái đăng tải đen trắng và anh trai lập tức trả lời tím, thậm chí cả bóng của họ cũng màu tím. Trùng hợp đến khó tin. Cặp đôi nu chen Dương Tử và Tiêu Chiến lại một lần nữa khéo léo dành tặng người hâm mộ những khoảnh khắc ngọt ngào, khiến các fan của họ phải suýt xoa. Cô em gái nói đen trắng và anh trai trả lời tím từ mã Weibo 520 đến chàng vỗ tay tại sự kiện Weibo này. Dương Tử và Tiêu Chiến đã sử dụng sự lãng mạn của sinh viên nghệ thuật để hoàn thành một tương tác đỉnh cao, vô cùng ngọt ngào mà không cần ảnh chụp. Trong khi toàn bộ ngành giải trí Trung Quốc đang rầm rộ dành tặng người hâm mộ những khoảnh khắc ngọt ngào, họ đã sử dụng màu sắc bóng, chơi chữ và những tương tác đúng thời điểm để dạy chúng ta rằng để lại không gian cho sự diễn giải là mức độ cao nhất của chemistry cặp đôi. Dương Tử và Tiêu Chiến lại có những khoảnh khắc ngọt ngào mới trên Weibo 520. Cô em gái đăng tải đen trắng và anh trai lập tức trả lời tím, thậm chí cả bóng của họ cũng màu tím. Thật trùng hợp, ai mà tin được chứ. Cặp đôi ngu chen Dương Tử và Tiêu Chiến lại một lần nữa khéo léo tặng người hâm mộ những khoảnh khắc ngọt ngào, khiến fan của họ phải suýt xoa. Ai biết thì sẽ hiểu. Các bạn có cảm nhận được làn sóng tình yêu sinh viên nghệ thuật này không? Hãy cùng chiêm ngưỡng cặp đôi ngọt ngào nhất làng giải trí Trung Quốc. Ngày 20 tháng 5 năm 2026, Dương Tử đăng tải một bài viết trên Weibo, không cần biết đen hay trắng, hạnh phúc 520 là của Trần. Bức ảnh kèm theo là một cảnh quay từ bộ phim Gia đình kinh doanh, cho thấy Dương Tử trong trang phục thường ngày, ngồi trên ghế S4FA, mình cười thư thái. Cụm từ đen và trắng hoàn toàn bình thường trong ngôn ngữ đời thường. Nhưng điều xảy ra tiếp theo đã ngay lập tức biến bài đăng bình thường này thành một điều phi thường. Sau đó, Tiêu Chiến đăng tải một bài viết trên Weibo. Cư dân mạng nhanh chóng tìm thấy một câu trong bài viết của anh ấy, màu tím của vị trí trung tâm. Ngay lập tức, nhiều người bắt đầu xem kỹ các bức ảnh trong bài đăng trên Weibo của Tiêu Chiến, phát hiện ra rằng toàn bộ bài đăng, từ văn bản đến hình ảnh, đều dày đặc các yếu tố màu tím, gần như lấp đầy toàn bộ màn hình. Và đây là điểm mấu chốt, một số cư dân mạng tinh mắt đã phóng to một bức ảnh và phát hiện ra rằng bóng của Siêu San cũng màu tím. Văn bản trùng khớp, màu sắc trùng khớp, thậm chí cả bóng cũng trùng khớp. Cô em gái nói đen trắng và anh trai đáp lại tím. Đây là kiểu tương tác mà sinh viên nghệ thuật nên có, tôi không trả lời trực tiếp, tôi sử dụng màu sắc để hoàn thiện cuộc trò chuyện. Một sự kiện khác xảy ra cùng năm. Vào ngày 17 tháng 3 năm 2026, Dương Tử cập nhật trang Weibo của mình, xóa bỏ lời thề tình yêu, Trầm Hương và nhà tâm lý học khỏi danh sách tác phẩm tiêu biểu, và thêm vào câu chuyện của Thành Hoàn, vẻ đẹp của nông dân và cây sự sống. 8 tháng trước đó, Tiêu Chiến cũng làm gần như y hệt, thu gọn các tác phẩm tiêu biểu của mình xuống chỉ còn 3, gạch bỏ lời thề tình yêu. Cả hai đều xóa cùng một bộ phim. Liệu đây là sự trùng hợp hay một thỏa thuận ngầm nào đó? Không có câu trả lời duy nhất, nhưng có một điều chắc chắn, các ngôi sao hàng đầu không tự ý sửa đổi tiểu sử của mình, chắc chắn phải có sự cân nhắc dài hạn đằng sau đó, liên quan đến đội ngũ, chiến lược và định vị của họ. Với những quyết định được cân nhắc kỹ lưỡng như vậy, việc cả hai đều đưa ra những lựa chọn rất nhất quán khiến khó tin rằng đó chỉ là sự trùng hợp ngẫu nhiên. Điều thực sự làm cho những sự kiện này trở nên thú vị không phải là bản thân sự kiện, mà là một sự thay đổi quan trọng ẩn sau chúng. Nhìn lại lịch sử tương tác trên Weibo trong những năm qua, bạn sẽ thấy rằng thẩm mỹ của các tương tác cặp đôi CP trong ngành giải trí Trung Quốc đã trải qua một sự chuyển đổi rõ rệt. Một xu hướng xuất hiện khoảng 4 hoặc 5 năm trước là đăng ảnh chụp chung trên mạng xã hội, một hình thức tương tác công khai trực tiếp và rõ ràng, giống như một thông báo chính thức. Tuy nhiên, khi mô hình này ngày càng được nhân rộng, ngày càng nhiều người nhận ra rằng hành vi như vậy của những người nổi tiếng có thể dẫn đến sự sụt giảm mạnh về thiện cảm của công chúng. Một số người cảm thấy nó quá cố ý, quá mang tính quảng cáo và quá giả tạo. Do đó, chiến lược tương tác của các cặp đôi CP đã bước vào một giai đoạn mới kiềm chế, tinh tế và để lại không gian cho sự diễn giải. Mối quan hệ của Dương Tử và Tiêu Chiến là một ví dụ tiêu biểu cho sự tương tác tinh tế. Không có bức ảnh nào được đăng trên Weibo, không có lời chúc mừng sinh nhật 520, người yêu dấu của anh, mà thay vào đó, thông điệp là đừng lo lắng về trắng đen. Và câu trả lời của đối phương không phải là từ của anh, mà là từ ở giữa. Tại sao cách tiếp cận tinh tế này lại thu hút khán giả? Câu trả lời khá đơn giản, để lại không gian cho sự diễn giải cho phép trí tưởng tượng phong phú hơn so với việc trực tiếp. Một thông báo đơn giản chúng ta đang bên nhau kết thúc câu chuyện, nhưng mỗi sự trùng hợp tinh tế có thể diễn giải được là một lời mời để tiếp tục câu chuyện. Khán giả không thích chính tuyên bố đó, mà là những chi tiết đang chờ được diễn giải. Khi mọi người cùng tham gia mổ xẻ, xác minh và phân tích chi tiết, tuổi thọ của sự tương tác giữa cặp đôi này sẽ được kéo dài vô hạn. Hãy quay ngược lại một chút. Một cảnh tượng rất tương tự đã xảy ra tại đêm Weibo năm 2026. Việc sắp xếp chỗ ngồi của ban tổ chức sự kiện thực chất là một màn phá vỡ cặp đôi quy mô lớn. Tiêu Chiến và Dương Tử được đặt ở hai khu vực hoàn toàn khác nhau, khiến ngay cả việc xuất hiện cùng nhau trong chốc lát cũng vô cùng khó khăn. Ý định chính thức là cô lập họ về mặt vật lý và sử dụng cách tiếp cận lạnh lùng để tách họ ra là điều rõ ràng.
nhưng điều đó đã không hiệu quả. Đêm đó, khi Dương Tử lên sân khấu nhận giải thưởng diễn viên danh tiếng thường niên, Siêu San đứng ở khu vực chờ ngay đối diện sân khấu. Anh không nhìn điện thoại, không nói chuyện với ai, và chăm chú nhìn lên sân khấu. Ngay khi Dương Tử kết thúc bài phát biểu nhận giải và toàn bộ khán giả vỗ tay vang dội, anh giơ tay lên và vỗ tay nhiệt liệt, không phải là kiểu vỗ tay lịch sự dành cho mọi diễn viên, mà là phản ứng tự nhiên chỉ có được khi xem toàn bộ màn trình diễn. Sau đó, một cảnh tượng trùng hợp hơn nữa đã diễn ra. Khi Dương Tử bước xuống bậc thang, người dẫn chương trình xướng tên Tiêu Chiến. Khi cô đến giữa bậc thang, một đoạn video ghi lại cảnh Tiêu Chiến nhận giải thưởng đang được chiếu trên màn hình lớn. Cô liếc nhìn lại khoảng 2 giây. Hai người không cùng xuất hiện trong một khung hình, nhưng thời điểm của hai hành động này lại hoàn hảo. Một chi tiết khác tiếp theo, họ lần lượt đến gặp Tạ Na, Dương Tử ông và Tiêu Chiến bắt tay, một mối liên kết xã giao kết nối 10 phút của họ. Từ sự vang vọng tinh tế trong 520 bài đăng của họ đến tràng vỗ tay thầm lặng tại sự kiện đêm Weibo, cặp đôi này, dù cố tình bị tách biệt, vẫn tương tác với nhau một cách vô cùng kín đáo. Quay trở lại sự kiện ngày 20 tháng 5 năm 2026, bạn sẽ thấy rằng không chỉ những bài đăng tạo nên một vòng khép kín, màu tím cũng không phải là màu sắc bình thường đối với Tiêu Chiến. Hãy cùng điểm lại những lần xuất hiện trước công chúng của Tiêu Chiến trong những năm gần đây. Tại thảm đỏ Weibo Night 2026, anh diện bộ vest haute couture màu tím đỏ xuân hè 2026 của Saint Laurent, phối cùng áo sơ mi xanh tương phản và trang sức bao trơn, một diện mạo được các blogger thời trang mô tả là một trong bộ ba thanh lịch. Anh cũng từng diện bộ vest tím ngoại cỡ trên sân khấu đêm giao thừa và lựa chọn trang phục màu tím cho một số sự kiện công cộng quan trọng. Đối với một ngôi sao hàng đầu, việc liên tục sử dụng cùng một gam màu phản ánh gu thẩm mỹ cá nhân của họ, và đôi khi, đội ngũ của họ sử dụng nó một cách tinh tế để tạo nên một biểu tượng hình ảnh dễ nhận biết trong một khoảng thời gian nhất định. Khi một người nổi tiếng củng cố mối liên hệ của họ với một màu sắc cụ thể trong phong cách của mình, rất có thể màu sắc đó cuối cùng sẽ gắn liền với hình ảnh công chúng của nghệ sĩ. Việc Tiêu Chiến sử dụng màu tím ở đẳng cấp cao trong những năm gần đây đã tạo nên một điểm nhấn hình ảnh trong ngành, trong khi tên của Dương Tử lại chứa đựng chữ Hán tượng trưng cho màu tím. Bằng cách kết hợp hình ảnh em gái và màu tím vào cùng một kịch bản tương tác trên mạng xã hội, nhắm vào cả biểu tượng hình ảnh và tên gọi, sự khéo léo của chiến dịch này rất hiếm thấy trong ngành giải trí Trung Quốc. Tại sao sự tương tác tinh tế này lại tiếp tục tạo ra sức lan tỏa mạnh mẽ như vậy? Để trả lời câu hỏi này, chúng ta cần quay lại cấp độ tâm lý người dùng. Trong những năm gần đây, tiếp thị cặp đôi CD đã trở nên gần như phổ biến trong ngành giải trí Trung Quốc. Một số lượng đáng kể phim truyền hình đã nhắm mục tiêu trước vào người hâm mộ cặp đôi ngay từ giai đoạn quay phim, triển khai các chiến dịch tiếp thị toàn diện trong suốt thời gian phát sóng để khơi dậy sự nổi tiếng của cặp đôi, và sau đó phát hành nhiều sản phẩm hợp tác sau bán hàng để tạo hiệu ứng kéo dài sau khi kết thúc. Đến năm 2026, mô hình này đã dẫn đến sự mệt mỏi về mặt thẩm mỹ và thậm chí là sự phản kháng từ một bộ phận đáng kể khán giả. Bề ngoài, phản ứng vẫn là dễ thương quá, nhưng sự thay đổi sâu sắc hơn trong tư duy là việc tiếp thị cặp đôi quá trực tiếp và rõ ràng vô thức khiến mọi người cảm thấy có một liên kết thương mại đằng sau đó, một ý định khai thác. Đây là một quá trình dần dần làm xói mòn lòng tin. Ngược lại, chuỗi tương tác giữa Dương Tử và Tiêu Chiến lại đi theo một hướng hoàn toàn khác. Không có ảnh chụp chung, không có đối thoại trực tiếp, và không có nội dung nào có thể nhấp chuột ngay lập tức. Bạn phải tìm thấy ký tự trên newsletter màu tím nằm giữa dòng chữ trên hàng chục màn hình Weibo. Bạn phải để ý đến một hình ảnh có bóng màu tím. Bạn phải nhận ra khoảnh khắc tinh tế khi một số tài khoản trực tuyến đang trao đổi lời chúc mừng sinh nhật. Kiểu tương tác này có rào cản gia nhập cao hơn nhiều so với một thông báo chính thức thẳng thắn, nhưng kết quả cũng bền vững hơn. Người xem phải dành sự chú ý để xác minh xem điều gì đó là đúng hay sai. Sau khi tự mình xác minh xong, cảm giác thành tựu tôi đã phát hiện ra điều mà người khác có thể không nhận thấy sẽ xuất hiện. Đồng thời, khán giả xây dựng niềm tin vào những điều đã được xác minh, thay vì luôn cảnh giác với kiểu người chính thức đã trở lại cho chúng ta ăn ngọt nữa rồi. Công ty của Tiêu Chiến đã công khai phủ nhận tin đồn rằng hai người chỉ là bạn bè, và Dương Tử cũng công khai tuyên bố rằng cô không muốn thảo luận quá nhiều về các mối quan hệ tình cảm trước khi bước sang tuổi 35. Cả hai phía đều liên tục vạch ra những ranh giới rõ ràng, nhưng ranh giới càng rõ ràng thì bất cứ điều gì nằm trong khoảng trống đó càng bị phóng đại. Bài đăng trên Weibo ngày 20 tháng 5 là một ví dụ điển hình về khoảng trống như vậy. Sự ăn ý giữa cặp đôi này không chỉ giới hạn ở ngày 20 tháng 5. Nếu nhìn xa hơn về quá khứ, chúng ta sẽ thấy nhiều trường hợp trùng khớp hơn nữa ngay cả khi không có sự liên kết rõ ràng. Ngày kết thúc quay phim Lời Thề Tình Yêu năm 2019 cũng là sinh nhật của Dương Tử, và cô ấy đã đăng một bức ảnh mình đội khăn voan và cầm hoa. 2 ngày sau, Tiêu Chiến cũng đăng một bức ảnh mình mặc trang phục hiệp sĩ, cầm hoa, một hình ảnh gợi nhiều cảm xúc. Tại một sự kiện quảng bá thương hiệu năm ngoái, một phóng viên đã công khai hỏi Dương Tử, Tiêu Chiến có phải là mẫu người bạn trai lý tưởng của cô không? Cô ấy đã lảng tránh ngay lập tức, nhưng sau đó nhóm của cô đã làm rõ rằng cả hai chỉ là bạn bè. Thành thật mà nói,
Mối quan hệ giữa Tiêu Chiến và Dương Tử có thể không giống như những gì thế giới bên ngoài tưởng tượng. Tuy nhiên, chính sự tương phản hai khoảng trống giữa những tương tác chính thức và riêng tư của họ lại tạo ra nhiều không gian hơn cho sự diễn giải và suy diễn cảm xúc. So sánh điều này với toàn bộ môi trường tiếp thị cặp đôi CP trong ngành giải trí Trung Quốc những năm gần đây cho thấy tại sao mô hình tương tác của các cặp đôi này lại độc đáo. Kể từ đầu năm 2026, chủ đề tiếp thị cặp đôi ngày càng trở nên nhạy cảm. Từ vụ bê bối xung quanh cuộc hôn nhân bí mật của Giang Nghệ và việc tiếp thị cặp đôi để kiếm lời, rồi sau đó ép vợ ra đi tay trắng, đến việc các diễn viên phụ nhanh chóng nổi tiếng nhờ tiếp thị cặp đôi nhưng thường thiếu thành công thương mại lâu dài, đến sự thông đồng giữa người hâm mộ và giới tư bản để tạo ra dữ liệu giả tạo chỉ có lợi cho người hâm mộ bình thường, nên kinh tế cặp đôi đã trở thành một phần không thể thiếu của chuỗi ngành công nghiệp trong những năm gần đây. Tuy nhiên, ngày càng nhiều nhà đầu tư và thương hiệu bắt đầu đánh giá lại tính bền vững của hình thức này. Trong môi trường như vậy, sự ăn ý tự nhiên giữa các cặp đôi đều không cần đến sự chứng thực thương mại, tài trợ, xuất hiện chung trên tạp chí hay bán vé chương trình truyền hình hoặc livestream càng trở nên quý giá hơn. Nó không mang ý định khai thác rõ ràng, cũng không bị cáo buộc là một chiến lược tiếp thị. Điều này gợi nhớ đến dòng chảy tự nhiên, thuần khiết của ngành giải trí nhiều năm trước, hoặc là có, hoặc là không. Hành trình của Dương Tử và Tiêu Chân đến vị trí hiện tại về cơ bản là sản phẩm của mô hình này. Họ không thực hiện các hoạt động quảng bá chung như bán hàng trực tuyến, không phát hành bài hát song ca 4 người, không sử dụng những video ngắn sáo rỗng và không phát hành bất cứ thứ gì có thể định lượng trực tiếp để chứng minh giá trị thương mại của họ. Họ chỉ làm một điều, khi họ tỏa sáng rực rỡ, họ lặng lẽ nói với nhau, tôi hoan nghênh bạn, tôi thấy ánh sáng của bạn, tôi đã đáp lại những tín hiệu bạn dành cho tôi. Đây là điều mà không một chiến dịch marketing cặp đôi thương mại nào có thể sao chép được. Sau khi trải qua thời kỳ bùng nổ, hỗn loạn, chấn chỉnh và hạ nhiệt, văn hóa cặp đôi trong ngành giải trí hiện đang trở lại trạng thái chân thực hơn. Trạng thái chân thực hơn này đơn giản có nghĩa là có một sự ăn ý không lời giữa hai người, và khán giả có thể thấy điều đó. Nếu không có sự ăn ý giữa hai người, thì không có bất kỳ chiến dịch marketing nào có thể cứu vãn được tình hình. Lý do mà tương tác trên Weibo vào ngày 20 tháng 5 gây ra một cuộc thảo luận trực tuyến lớn như vậy không chỉ vì bản thân sự kiện đó gây xôn xao, mà còn vì nó chạm đến một điểm cốt lõi cảm xúc chung trong mỗi người. Ngày nay, chúng ta thấy quá nhiều tương tác giả tạo trên mạng xã hội, dễ dàng bộc lộ tính giả tạo của chúng. Ngay cả nội dung cũng có thể được nhận ra là do một nhóm lập kế hoạch viết, và thời điểm đăng bài được tính toán bởi một nhóm dữ liệu. Do đó, khi hai người nổi tiếng hàng đầu thể hiện một tương tác nhất quán và độc đáo, chứng minh một sự ăn ý đã được chứng minh trong các sự kiện quy mô lớn và vẫn còn nguyên vẹn bất chấp những nỗ lực chính thức liên tục nhằm chia rẽ cặp đôi, một sự đồng cảm cảm xúc chân thành tự nhiên nảy sinh.